Hello, chào anh em nhá. Rồi, ngày hôm nay tôi đã quay trở lại rồi đây. Rồi, chúng ta tiếp tục với Stranded. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá tất cả các đảo. Và đi đến đâu thì tôi sẽ vẽ vào cái pen bên này. Chúng ta sẽ tiện cho việc đi lại nhá. Ok baby. Vô. Hello, chào tất cả anh em. Chào Clay. Mai không đi làm mà không? Tôi đang đi học mà. Phép anh em là làm hộp sữa cho nó có sức stream đêm. Ok. Yo. Chăn nó mẹ năng lượng luôn. Xem nào. Cái gì đây? Vừa vào nó tít tít cái gì đây? Xem có dừa điếc thì ông cung cấp tí nước đấy. Nước này, nước này. Chào cờ AK Huyền Cà Lê. Hôm nay có mỗi một ông cà lê nhỉ? Mấy thanh niên cà lê đâu hết rồi? Một biết là đâu hết rồi cái này. Trừ lương cà lê thôi. Chương trình bú dừa. Không có gì ngon bằng dừa anh em. sao mà ngứa cổ nhỉ? Được luôn. Cái con cua kìa. Đấy nhá, kiểu nhá. Rock đây nhưng mà không có búa. Tôi chạy quanh thằng có rock thôi. Nướng ít thịt rồi mang đi ăn. Tụi con nhỏ toàn cho ăn dừa không? Có dừa ăn nó sướng vãi đai. Ăn toàn chất béo. Mấy mà tăng cân. Đây như là trước mình đi rồi. Thế anh bảo là còn cái ấy đúng không? Còn cái búa mà. Còn cái búa mang về mà gõ. Cái gì vậy? Thế này có cái gì không? Đo. Đèn pin theo. Không nhớ là cái ấy ở đâu.
được cái búa ở đâu. Đống nhòm. Hình như ở trong này đây nhưng mà không biết ở phòng nào. Tôi nhớ là còn một cái búa nữa tôi chưa lấy. Tối om mà anh em có nhìn đi xem. Cái nhìn mẹ gì. Tối om. Căng hết cả mắt rồi. Ở đấy, có người muốn ăn dừa chả được kia kìa. Cái búa ở đâu ấy, mình quên mất rồi. Không biết là chỗ nào. Giờ ai muốn được Phải muốn ăn dừa được đâu. Đây, ăn phát này. Không có gì. Tối om mà chả nhìn thấy cái gió gì. Không mang cái đèn pin theo khổ thế đấy. La bàn. Mò mẫm trong đêm. À đây có bôn này. Có bôn này. Thì mang đi chó là đi được. Bói bôn này này. Không mang đi được. Lấy đồng hồ ra soi. Tối lắm chả nhìn gì cả. Ra ngoài đi. Này đập miếng dừa cho anh em thèm. Con thuyền của mình đâu rồi ta? Đang ở đây. Phải chỗ này không ta? Đúng mà đúng không? Xoay hướng S này. Hướng này là hướng gì đấy? Chả nhìn thấy cái chó gì cả. SW là đây. SW ở đây à? Đây là nhà mình đây. Thì đúng rồi, mình đang đứng ở cái đảo này. Thế bây giờ cái đảo bên kia là NW. NW ở trên này. Cái đảo này nó phải dịch xuống một tí. Như này. Đấy. Đúng chưa? Quay đầu. Quay đầu.
ta đi tiếp hướng bắc. Nhạc to à? Tôi xem nào, giảm bớt nhạc đi nhá. Đó, anh em nghe được chưa? Có ổn chưa? Tôi giảm cái nhạc nền đi. Cái này là ok đúng không? Có thi thoảng có. Đây, tôi vòng sang bên này, đi tiếp hướng N, tôi liên tiếp hướng Bắc. Ok, hướng Bắc đi. Trước mặt hướng Bắc thì chúng ta sẽ có một cái đảo nữa. Từ đảo này nhìn sang hướng Bắc thì có thêm một đảo nữa đây. Sao nó cứ tít tít cái chó gì thế? Nhạc game to quá thì vẫn chưa được anh em. Như này được chưa? Ổn chưa? Tôi xem còn đẩy được mic nữa không? Mic nào đẩy hết cỡ rồi. Được rồi đúng không? Ok nhá. Xem là nó tít tít cái chó gì hết nước à? Cái hòm đâu rồi? Đi mẹ, ném mẹ xuống biển hay sao ấy? Sao mất mẹ cái hòm rồi? Bắt cần đái. Buông như con chuồn chuồng. Đỡ tay ném mẹ cái thuyền cái N nhá. Từ đây tôi sẽ nhìn sang cái đảo kia xem hướng gì thì tôi sẽ vẽ tiếp. Mẹ, thật biến mất một cách magic vậy này. Amazing. Đâu hiểu kiểu gì luôn. Tự nhiên bục phát bấm mất. Chắc là rơi nước rồi. Đấn thả quy nên cái thuyền mà chắc là nó phi nhanh quá rơi nước rồi. Game điêu thật sự, lúc thì ném thuyền chả sao, thuyền đang như thế này. Ném phát trôi phát xuống luôn, mật luôn. Sáng rồi, chúng ta lại được đón bình minh rồi kìa. Đấy. Trăng xuống mặt trời lên. Nghe, trăng xuống kìa, mặt trời lên bên này. Rồi, tắt đèn rồi. Đấy, mặt trời lên bên này, bình minh này, trăng xuống bên này, mặt trời lên bên này. Chúng ta có thể biết được đây là hướng đông này. Đấy, mặt trời này. Đấy, hướng tây, trăng lặn hướng tây. Trên này tôi nghi lại có ấy lắm này. Có cái gì đó lắm này. À, cái đảo có cái lều này. À, con cua nhá. Có con cua nhá. Có con cua nhá. Có con cua nhá. Từ từ tôi xác định hướng cái đó. Nhìn về hướng kia. SW. SW. Từ từ tôi chụp lại cái này đã.
FW thì nó ở tầm này à? Tầm lệch lệch như thế này. Đúng chưa? Tầm này. Này có cái ấy đây. Đúng rồi, tầm đấy. Đấy. Như thế. Nó lên đảo thôi. Ai nói trăng lặn hướng Tây? Tôi vừa thấy trăng lặn hướng Tây thì tôi bảo thế mà. Tôi có thấy ai làm hẳn một cái giáo xịn cho đỡ cực. Thôi mình lấy cái giáo cùi cùi này cũng được. Mình lấy giáo cùi cùi cũng được. Mình xiên xong mình vứt đi chứ còn sao phải 5 giáo. Đang chọc chọc một con lợn nó ra. Ghét con rên hốc. Tôi ghét con rên hốc. Còn một dậy. Cua nha. Đầm mà vẫn cua nha. Clo này. Hòm này. Clo búa này ngon. Nhắm vào luôn. Phờ lên gan bắn luôn. Được thực sự. Bắn trên thuyền à? Đấy đái vậy. Nhà nhiều flare quá. Cất để biết cất gì. Cầm luôn. Nhặt đá đi. Drink level. Cất luôn. Ném. Lấy thừng. Ui bộ xương. Tôi nhặt thật nhiều đá về. Bởi vì lần này tôi đi tôi cần nhiều đá. Không được quên cái hòm nhá. Động mé. Cờ wap này ném vào. Con cua đâu ấy? Nó vừa ở đây xong. Nó chạy đâu à? Nó đi đâu rồi? À đây rồi. Tôi thấy nó rồi. Con lợn đâu? Con cuộn sao tự nhiên tôi nổi hết da gà lên đấy? Có điều gì không hay à? Tự nhiên đang chọc tự nhiên nổi hết cả da gà lên. Có khi nào làm rìu đào đá ở đảo này luôn? Đào được không? Đâu nhờ cái rìu đào đá? Đây. Không có, phải có cái laser cơ. Về nhà rồi mới lấy được laser. Không làm được. Nó vứt cái lasting này đi nhỉ. Có laser cơ. Quay đằng sau em có ma không? Không, tôi là người không sợ ma anh em. Nói là không sợ thôi nhưng mà chúng ta vẫn sợ. Nhưng mà không sợ nhiều lắm. Vẫn sợ thôi nhưng mà không sợ lắm. Nên mẹ cái đéo này cứ tít tít ấy. Thôi em xin anh. Em xin anh lợn nhá. Xin phép nhá. Cua thì hết rồi, cua có 2 con thì hết rồi. Quay sau lưng ông xem mẹ giờ có ma nữ. Ma nữ phẹt luôn.
Tầm này ma lữ với chúng tôi. Bé nào mai đi học thì ngủ thôi. Mai anh em nào đi học thì ngủ sớm nhá. Rồi nha, rồi nha. Rồi nha. Con rắn mất dậy nha. Này tôi phải phi chắc ăn anh em ạ. Cuộn lại đi cưng. Cuộn lại đi. Cuộn lại đi. Cuộn lại đi. Mất dậy. Này tôi phải chơi an toàn. Lấy hai cái giáo xiên là chết ngay mà. Giờ đang bấn. Không, tôi thì nếu mà nói không sợ ma thì nếu phải, nếu mà gặp thì sợ ngay. Nhưng mà ý tôi là trước giờ tôi kiểu không tin vào ma cỏ các thứ nên là không sợ. Thấy nó bao giờ thấy thì mới sợ. Có thì sợ. Tôi thì là một người tin vào duy vật nhiều hơn, không hướng về tâm linh. Không hướng về tâm linh nhiều. Tôi hướng về khoa học nhiều hơn. Đây còn nữa này. Mày nhờn với tao á. Chạy đi cưng. Cuộn vào. Cuộn vào. Đúng rồi, cuộn vào. Cái mẹ cái trò này hay bị block thế nhỉ? Theo lý tưởng của Đảng, di vật biện chứng. Này thì xè với tao. Láo. 3 cái ván này. Ngon phết này. Map này nhiều cua nhỉ? Cái đảo nhiều cua ghê. Không có laser làm cái cuốc ấy nhà cuốc đá này có rốc này. Xem mà thịt được con lợn này. Ui, thế mà xịt. Ở đây. Chạy mẹ. Mày đi đâu? Nếu tôi phải làm cái của con lợn kìa. Chạy đi cưng. Quần áo mất dậy. Mày quay lại mày xỉa tao cái coi. Mẹ. Giáo cắm đít mà đéo sao. Này thì nhờn. Trước mày rượt tao ghê lắm mà. Ý, nó rượt thật kìa. Chó này. Con chó lợn này. Con chó lợn này. Nó lại bố láo đấy. Con bố láo này. Ôi thì đéo chết kìa. Tôi lấy tên giáo. Con này chắc phải 4 cái giáo. Mình cứ đứng gần nó là nó chạy vòng tròn. Thêm cái nữa. 4 cái là chết đấy.
Giờ quay lại thấy ma không sợ, chỉ quay lại thấy thằng nào cầm cưa máy. Ừ, kinh vãi đái. Sợ đéo chịu được. Cái đấy thì sợ vãi đái luôn. Này thì chết chưa? Đéo chết kìa, vãi nhìn mẹ nhím à? Nhím mẹ ơi. Đéo chết mới vãi đái. Trâu vậy. Tìm cách phi ở đầu, nắm nút tôi phi ở đầu nó cũng chả chết. Đéo hiểu mẹ lợn trâu ở đây. Tìm cái nữa thì cho chắc chắn. Nào, lần này mà mày không chết nữa thì làm gì nào? Con đĩ lợn này mà không chết à? Con đĩ lợn, ui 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 ui, nhìn này, mẹ, anh em đếm xem bao nhiêu cái giáo vào người nó. Cái đái thật. Bỏ một cái đi. Rồi không có dao rồi. Dao ơi. Không mang cái dao theo à? Refine knife. Ở trên này có cây. Thầy Hiếu bảo dạo này uống dừa nhiều khó tính. Chứ ông cứ nghĩ già thế. Thôi tha cho nó. Tôi lấy ra mà, tôi có ăn đâu. Tôi ăn dừa là chính, tôi có ăn thịt đâu. Lấy ra thôi. Lấy ra để làm ly giờ anh em ạ. Lấy ra làm gì? Lấy ra này, lấy cái ra này, rau 2 này. Về nhà cất bớt đồ đấy. Cái thuyền đâu nhỉ? Mẹ tôi vẫn phải giết nó đi, nếu không mà lúc mình đang đốt mình không để ý là nó hút bằng sau đít đấy. Vẫn phải giết. Nói chung là nó hút đít tôi đéo biết bao nhiêu phát rồi. Nên là nó chết là đáng. Còn bật dậy. Không bao giờ tôi quên được mấy cái mối thù nó khiêng tôi lên hòm. Ôi trời ơi, cháy nắng rồi. Cho mát tí cái. Sẽ hồi lại. Để cái này vào. Để cái này vào. Đây, rau 2 này. Hết đấy rồi thì chắc là không cần spear ở đâu nhỉ? Spear vào đi. Compact rope. Goods container. Container ném đây đi, tí nhặt lên sau. Búa này. Búa này. Tôi để một hòm này để chỉ để đồ đi thôi. Claw này. Close. Close. Ok. Chế luôn đi giờ luôn. Cái nào phải xây cái này. Nó thì cũng được. Là phải xây cái Layton này. Đâu nhỉ? Đây. Tending rack. Chế luôn nhé. Tôi vào tôi kiếm cái gì để ăn. Ăn dừa tiếp. Cuộc sống chỉ có ăn dừa.
Quanh năm ăn dừa. Ấy, đừng có gõ. Bú nhanh đi. Đừng có lắn ấy. Dừng lại. Chết. Đấy, đừng có lắn. Bố ra. Khoa học là những gì con người đã khám phá và tìm ra nguyên lý. Khi xưa có ai chứng minh ra trái đất quay quanh mặt trời đâu mà nó vẫn vậy. Khoa học chứng minh được mà ma không tồn tại thì không có nghĩa là nó không tồn tại. Không chứng minh được ma không tồn tại thì không tồn tại. Nhưng mà tôi thì tôi hay nhìn theo hướng khoa học, tức là hướng trên trái đất này thì sẽ không có một cái thế lực nào khác ngoài con người và thiên nhiên ra. Dẫu chăng thì tôi chỉ tin vào cái sự may mắn thì có. Tôi chỉ tin vào cái sự may mắn thôi. Sự may mắn thì nó xuất hiện rất là nhiều. Ôi trời trời. Rơi mẹ đâu mất cái. 4 cái dây cả, hơi nhiều đấy nhỉ. Cái tiện thì săn luôn mấy con lợn kia nhá. Săn hết luôn mấy con lợn kia. Tiện này làm luôn 16 cái. Đây. Mười 16 cái. Đây. 15, 16. Chế luôn. Ok, 4 cái rồi. Giờ thiếu 2 cái cây nữa. Thật luôn. Đi đâu chế đó cho tiện. Ok. Làm luôn. Tôi có khi tôi săn luôn đống lợn ở đây tôi làm luôn nhá. Làm hết cái laser ở đây luôn. PP plan là điều cần. Nhà đầy. Ngon rồi, nó hồi máu dần dần rồi. Uống nước dừa quanh năm. Đây, tending rack. Lấy cái kia ra. Giáo ném mẹ đi. Đấy. Chứ luôn. Bây giờ này như kiểu cái gân ấy nhỉ? Giống kiểu cái gân ấy. Ok. Để săn nốt. Lấy cái giáo ra. Đi đâu cũng phải nhớ một nước hai lửa. Đặt chân đâu là làm đó. Một nước hai lửa. Tôi không hay làm nước. Tôi toàn uống nước dừa. Auto nước dừa. Nước dừa ngon lắm. Cây này vẫn như cháo giờ mình dùng đến nhỉ. Azure Plan. Cái gì tít tít này. Con lợn này. Trượt mẹ thôi. Chạy đấy đi. Hết đường. Như nào? Ở đâu rồi? Như nào?
Chị đi đâu rồi? Chị đi đâu rồi? Trong này. Mẹ, không mang cái giường theo, nó ngủ nó dễ. Có cái giường vứt mé ở nhà. Đi đéo đâu rồi. Thôi tôi làm cái cuốc đá đã nhá. Mục đích của mình chính là đi lấy đá mà. Ái giả cua. Ái giả cua. Hello anh em, hello. Lợn faker nhập. Không có gì là may mắn cả, tất cả mọi việc đều có tỷ lệ thành công, mọi hành động cái gì? Ông làm quyết định tỷ lệ thành công của việc ông muốn tăng hay giảm, chứ không muốn mình giàu mà không làm thì ăn. Tôi không nói cái đấy, mà là tôi đang nói là cái sự may mắn nó có xuất hiện trong cuộc sống hàng ngày, chứ tôi đâu có nói là mọi thứ đều phụ thuộc vào may mắn đâu. Cái sự may mắn thì không phải coi là tâm linh được. Giả dụ như anh em tự nhiên mai anh em ra ra đường tự nhiên anh em nhặt được đồng 200.000, đấy chắc là may mắn thì là cái gì? Cái đấy anh em có quyết định được đâu. Đây rất đơn giản, nhẹ nhàng. Làm cái bếp ăn không nhỉ? Làm cái bếp ăn đi. Làm rìu đào đá. Ok, đây tôi đang lấy dây cây các thứ đây để tôi làm. Cái này cần một laser repair pick, 2 cái laser, 2 kia. Một cái cây. Tôi chặt thừa ra để làm thêm cả bếp nữa. Đây, bếp này. Nhắm luôn ra đây. Có cái đánh lửa đây này. Mình có cua to mà. Tôi cứ làm xong cái kia đã nhá. Laser. Cuốc chim. Ngon rồi. Có cuốc chim rồi anh em ạ. Cái chả này nó tăng lấy gì cả. Đấy là tỷ lệ. Do số người trên đường là x thì tỷ lệ ông khác nhặt được là 1/x. Nếu số người càng ít thì tỷ lệ càng tăng. What the fuck, cái gì đấy? Thống kê à? Toán thống kê à? Có cua này, nhìn ngon nhỉ. Ăn cua các kiểu, mà thịt cua sao nhìn như kiểu thịt ấy nhỉ? Tôi hiểu sao thịt cua nhìn như kiểu thịt lợn ấy. Lợn thì đều có thịt và toàn da. Tranh thủ đi đào đá. Đập đá đi anh em ơi. Này không đập được à? Đập đá đi anh em ơi. Đây rồi, đây rồi, đây rồi. Đấy, lốc này. Đấy, lốc này. Lốc này.
Gốc này nhiều vờ lờ. Hết rồi. Mỗi cái này chắc được 4 cục á. Không nhặt được. Còn không ta? Đây này. Ngon. Cá hổ đá. Đầy đá. Chỗ tôi một con cua cũng khoảng 100k. Không ăn bao nhiêu con cua. Đại gia vãi đái luôn. Nhà có gì ngoài cua đâu. Chạy vòng vòng xem còn cái mạch cái mỏ đâu. Hết rồi sao còn mỗi 2 cái thôi. Lợn đâu ấy? Sư mày mà húc chết tao thì liệu hồn đấy. Vẫn chưa chín cơ. Tám 9%. Nhiều đá quá. Tha hồ đá mẹ luôn. Không cần đập cái này đi không? Không cần nữa. Làm miếng thịt ăn. Đấy, được rồi kìa. Có làm nước không nhỉ? Có làm nước uống cho sướng không? Hay đi uống nước dừa nhỉ? Nước dừa đi. Đi. Tôi chỉ đam mê nước dừa thôi. Rồi. Tôi chỉ đam mê nước dừa thôi. Nước non néo tầm này chỉ có nước dừa thôi. Bước ra đời kinh doanh đi rồi bạn sẽ biết may mắn nó đóng góp bao nhiêu vào sự thành công của mình. Làm bất cứ chuyện gì thì cũng phải có may mắn kèm theo, không thì không bao giờ làm được. Có đúng rồi. Đó, nó vừa tít đấy. Uống nữa thì liệu con hoảng không nhỉ? Làm chỗ xếp à? Hay cho làm chỗ xếp nhỉ? Chặt cây dừa xuống. Tội nghiệp thằng nhỏ trẻ thế đã nghiện dừa. Con nhỏ chứ. Này là con nhỏ chứ. Đập cái này ra. Không có còn cái cây kia không nhỉ? Đây.
Một lá à, một dây là được mà. Nên làm nước hơn nhỉ. Làm cả nước đi. Thằng nào cũng phải làm. Làm luôn. Xếp cái xong rồi là làm chỗ uống nước. Cái kia thừa một cái lá. Khổ mình có cái giường mà mình lại không mang theo. Chán thật sự. Ba hòn đá, một quả dừa nữa cơ. Một quả dừa nữa mới một cái clo, ba hòn đá, lấy quả dừa nữa. Về nhà chế đồ với xây chuồng lợn tiếp thôi. Hôm nay chủ yếu là đi khám phá mà anh em. Chủ yếu là đi khám phá mà. Rồi. Có cần cây không nhỉ? Không cần cây đâu đúng không? Mình ném luôn đi. Mắc luôn. Uống hấp nước nữa là xong. Ba hòn đá. Uống nước này cho nó đàng hoàng, không anh em lại bảo tôi nghiện nước dừa, ngại lắm. Rồi, chặt này, uống nước dừa đàng hoàng. Đợi tí. Ăn uống ngon đi, rồi chúng ta đi. Cũng hết đá rồi, tôi kéo neo dần lên. Xoay dần. Mình sẽ sang cái đảo bên kia. Barret Rap Bay. Ui, cái gì đây? Vãi lìn. Vãi cả cua. Mẹ nắm cua đi. Chơi bình 2 phát liền. Có nước kìa. Muốn tăng lượng người truy cập thêm tag Stranded 2020 Ending Stranded Việt Nam. Việt Nam cái gì Đâu, để tôi thêm mà. Chế thuyền máy tôi chưa đủ đồ.
Chưa đủ đồ để chế. Chưa đủ đồ chế thuyền máy. Đúng luôn. Lâu phết nhỉ, cái nước còn lâu phết nhỉ. Ở đây nhìn sang cái map xem nào. Nhìn sang hướng FW kia chính là cái đảo kia. FW là cái đảo này. Nhìn thẳng đất FW là về đến nhà. Ba cái đảo này đang đứng ở trên một thẳng hàng. Thay vì thường khác và xem luôn. Phải tắt trong thì được người xem. Ôi trời ơi, khổ quá anh em, cứ quan trọng hóa cái vấn đề. Ở đông người thì vui, không có thì thôi vậy. Càng đông thì càng vui. Đấy, lại có nước rồi. Ôi, phun nước rồi. Đi thôi anh em. Chờ trời sáng hay là đi luôn. Cứ để miếng thịt ở đây đi. Cho xếp cái rồi phắn. Đi luôn trong đêm. Chào nhá. Đi đây. Đây được ăn rồi. Rồi. Ôi giời, được rồi. Anh em stop cái vụ may mắn lại nha. Stop vụ may mắn lại. Stop. Đi tiếp. Đấy, bên kia kìa. Có cái đảo trước mặt rồi đấy. Cái là bàn đâu. Đây, chúng ta đi tiếp hướng NW đây. Và NW sẽ sang được cái đảo bên kia. Bên kia cũng có đảo kìa. V kép thì sang đảo kia, đang sang đảo nhiều cây. Đúng rồi. Cái đảo V kép này mình sang rồi này. Từ đây nhìn sang đảo V kép này là một đúng không? Nên mình sẽ đi chéo sang bên kia, sang hướng N. Từ đây tôi nhìn về đây xem là nó như thế nào. Đây, sang bên này. Xong rồi đứng từ bên này nhìn sang về bên này là mình sẽ có hướng ngay. Mình sẽ có hướng của cái đảo này ngay. Rồi anh em toxic quá. Có cái chuyện may mắn không, anh em toxic quá. Mình nói chuyện chơi vui thôi. Tôi tâm sự với anh em vụ tâm linh các thứ, nói vừa chơi mà anh em toxic quá. Không nên nhá. Không nên.
Vui vẻ này. Ơi, bên kia có cái đảo lạ lắm kìa. Tôi nhìn chưa đến đâu này. Tí nữa mà ghé sang luôn. Đi xong cái bên này sang bên đấy. Đi đây là N này. N nhìn sang bên S. Đúng không? S này. N. Sáng rồi. Đi ngon ngay. Bình minh chói vậy đấy. Thằng này. Vừa nãy mà rơi mẹ mất một cái container. Mất mẹ một cái thùng. Phí thế. À đúng rồi. Ôi, cái gì trong tranh ấy. Tôi thắc mắc là game này làm được máy bay mà sao thằng nhân vật trong game không làm máy bay rồi về là phải chờ máy bay đến. Con này làm được máy bay mà nhỉ? Tôi cũng chả biết. Cái ván này làm luôn. Máy bay bay quanh thôi. Thì chắc thế rồi. Máy bay cùi. Kia là máy bay du lịch xuyên hàng không. Sao mà đủ được. Đúng rồi. Đây N này, hướng N này. Cái đảo này ngay trên thôi. Ngay trên đầu luôn. Tôi ra đây tôi chụp cái này lại. Đấy. Giờ trước thì có ăn rau muống nói chuyện chính trị. Bây giờ thì có ăn dừa vẽ bản đồ. Hôm nào rảnh bảo ông đầu tư kênh bằng hình thức quảng cáo TikTok hay là như thế nào? Rồi, chuẩn bị stop. Dừng. Chỗ này có ấy không? Có thuyền đắm. Close. Phun máu à? Nhặt hết đá ở đây nè. Cuốc đá ở đây luôn. Xem con cua to không? Có một con cua to lúc nào cũng trực sẵn. Ui, con rắn này. Ấy, thấy chưa? Nhờn với chúng tôi này. Nhờn với chúng tôi này. Phi con rắn này kinh mẹ đái. Vớ vẩn tạp cho phát. Mất mẹ rồi, cái bình thuốc. Đùa đâu.
con lợn kìa. Mẹ bố con lợn này. Lại phải để tao phi. Nó lại xuống nước rồi. Con nhợn này lại muốn làm nhím đây mà. Ơ. Làm đéo rồi tao. Lắc lắc kìa. Lắc lắc kìa. Buồn láo ấy. Quyền thần. Mất dậy, cái thứ mất dậy. Câu chuyện game này khá giống Dr. Stone, nhân vật chính là bình thường nhưng biết chế tàu, động cơ, máy bay, thấy bá vờ lờ chả Thế đéo hiểu kiểu gì luôn. Vào tự nhiên có hết cái đống công thức. Đúng là người ta phải mày mò như con Green Hell nó mới đúng. Vào phát biết hết các kiểu luôn. hơi bá. Ăn uống nhiều dừa quá ngáo không về được. Nhưng mà mẹ nước dừa ngon mà. Khổ. Con này nó vẫn lắc đầu. Rồi, anh xin nhá. Disgusting. Mẹ nhìn con lợn này. Ngu vậy đấy. Con game ngu nếu chịu được. Con này thịt đúng không? Đấy. Uầy, lick meat luôn. Con lợn to vậy đấy. Cái này bảo sao chả giết khó. Rồi, mất đi. Tăng hình đi con. Mất cái đéo gì đi. Tăng hình đi cho cụ còn đi nhặt đá nữa. Trong này có cái hòm. Rồi. Refine X. Gắn đâu nhỉ? Đây à? Mày lừa ai? Đây à? Mẹ nó cứ lách xuống bên dưới này. Kinh vãi lìn đây này. Ê, đừng đùa nhá. Mày ngồi im đi. Mẹ chạy kinh vãi lìn. Con rắn là con mất dạy nhất. Chế lửa nướng thịt. Chế lửa nhá. Có cái đèn pin cũng được này. Đây có cả đồ nghề các thứ luôn này. Thêm một cái cây nữa.
Có quả refine pick ngon vãi đái luôn. Hai cây là được. Ui, mẹ miếng thịt to nhá. Này ăn nếu bao giờ mới hết. Trong này nhiều đồ ghê. Vương này. Đấy, luôn là cái này phải bỏ ra. Nên cất luôn vào thuyền. Mình vừa xây cái container đấy quá hợp lý luôn. Có dầu ở nhà tôi còn mấy bình nữa. Nhưng mà không có máy để làm. Dầu nhà còn mà. Để tha hồ đá. Tớp miếng thịt lợn cái. Lâu rồi chưa được ăn thịt lợn. Khổ. Suốt ngày uống dừa. Thế thôi lại đi uống dừa tiếp. Lại đi uống dừa tiếp. Rồi lại phun nước nữa luôn. Vào đây tránh nắng. Đó, vào đây tránh nắng. Quá hợp lý luôn. Một bộ xương. Đây là không cho tương tác. Thay vì mổ ra như vậy để nguyên con là heo quay đã hơn. Tôi cũng muốn ăn cả con vãi lái. Nhưng mà thàn thế. Ôi. Xẻ ra mà ăn dần dần. Tôi chạy một vòng thôi là có đá nữa nhặt nốt về. Mày chạy đâu cơ? Mày chạy đâu? Ui, vỡ mẹ nó giáo rồi. Nó toàn đứng ở đây, mình phi toàn vào đá. Mày tưởng bố mày không đuổi được mày á? Tưởng bố mày không đuổi được đâu. Tưởng bố mày không đuổi được. Tưởng bố mày không đuổi được mày á? Tưởng bố mày không đuổi được mày á? Thức mất dài. Có ra rồi. Có ra ngay. Ông làm dàn treo nướng được 4 miếng thịt đó. Ok, để về nhà làm. Ở đây không làm. Lại đầy thịt. Nhiều thịt quá. Này nướng đâu. Xem cái giá này. Giá treo thịt.
5 pit. Ôi, tốn đồ nữa. Chưa chín cả, trời, bỏ luôn cái này đi. Cái tỏi đang cháy nắng rồi này. Cái cục đá. Đây có 2 mỏ đá này. Cũng chả được mấy nha, 5 cục. Game thực tế phết này. Còn không? Mỗi đảo có hai cái mỏ thôi. Không, mỗi đảo có 2 mỏ đá. Lợn à? Tưởng chuột. Tưởng đồng loại. Chơi FPS nhiều, chơi game FPS nhiều, đâm ra là Nhất canh chì, nhì canh viên, tam canh điền. tứ canh xương. Chắc là tứ canh xương. Nào, về lấy thịt cho mày phán. Đi về được rồi anh em ạ. Để dành, vào đói thì ăn. Phán rồi anh em, đi không? Làm nốt miếng nước dừa xong rồi. Ui, cái này chặt ngon đấy. Công nhận là xịn vậy đó. Ê, mẹ cái refine X này chặt phát mẹ vỡ luôn. Xịn thực sự. Cất đi thôi, dùng làm gì. Đi thôi. Phắn. À, từ từ, có ra mấy cái tàu này xem có cái gì không. Các bạn mập chỉ không đi. Đây, lốt xác tàu. Có cái ba em này. Thôi bỏ đi. Được, ngon vậy đai luôn. Đèn pin thôi.
thừng. Bỏ mẹ thì có cái gì nốt không? Trên này chắc còn mấy cái là làm tàu thôi. Đồ này bắn luôn. Giờ thấy thì có bắn luôn. Có cái này đây nhưng mà xây bay phải cần dây thừng. Đây lại còn cái kia nữa cơ. Chuyện quá. Lôi cái này sang. Thế bắt đầu vào đây. Thịt này này. Lại phải lấy cái búa cơ. Khổ vậy đây. Quên lấy cái búa. Em thấy đây. Đó. Quá ngon. Đấy. Đấy. Cái gì ngay. À. Ok rồi, đi thôi. Xem nào. Giờ về nhà nhá. Xem lại cái bản đồ cái. Mình đang ở cái đảo này. Bây giờ đi thẳng hướng SW là về nhà. Đây, SW, đi thẳng hướng kia là về nhà. Về nhà thôi. Nhặt hòm lên không mất cái hòm với cả cái cột kia. Con tàu đắm á. Nhặt hòm
với cả cái cột. Cái cột nào? Chết mẹ nhầm. SW ấy. Thằng SW là về nhà rồi. Cột tàu đắm ở dưới kia. Có một cái tàu chim. À quên thiếu nút không kỹ. Thôi lần sau kiểu gì cũng có lần mình qua đây nữa mà, mình còn đi nữa mà. Mình còn đi khám phá nữa mà, còn mấy cái đảo ở phía bên hướng N ấy. Còn mấy cái đảo ở phía hướng N thì chưa có đâu. Chưa nút xong rồi. Không nên vì tí nguyên liệu mà chậm trễ khoảng khắc toàn bộ. Cái đảo đó tổng 3 cái tàu. Được rồi, mình nhớ lại thôi. Lần sau mình quay về. Cái đảo này nè. Cái đảo này nhớ rồi. Nhớ cái đảo rồi. Cái đảo này có cái cột dài này. Đưa đi về nhà đã. Cái W kia, nhà mình kia kìa, cắm thẳng. Lần sau mình đi hướng N nữa, mình còn thăm nữa mà. Về đằng trước còn nhiều đảo lắm, đằng trước thì còn nhiều đảo, tôi nhìn còn nhiều đảo lắm. Lần sau mình đi tiếp, mình có thể mình đi qua đấy thì có thể mình rẽ vào, mình nút lại tí. Bây giờ đi về thôi, nhiều hòm quá. Tên. Nói thật sự với anh em là tôi đang buồn nôn vãi lìn này. Say sóng vãi lìn. Say sóng mẹ rồi. Cơ bản là kiểu dạo này hay chơi mấy cái game FPS này xong rồi chơi nhiều quá, đâm ra là cũng hơi không nhặt hòm nên sợ không rơi xuống biển nữa. Cái mẹ rời chó đây, tôi để nãy giờ đây có rơi đâu. Tại cái đấy lúc vừa lấy nó ngáo thôi. Phải nhà mình không ta? Em tập new mà. SW đúng rồi mà. Thằng SW đã nhầm rồi. SW về nhà mà. Thuyền đi chậm quá này. Sao nâng cấp thêm 2 quả buồm hai bên nữa nhỉ? Quả buồm bao nhiêu nhỉ? Buồm rẻ mà, tí về nâng cấp mẹ thêm 2 buồm nữa đi cho nhanh. Làm tàu rài ra rồi xong làm buồm. Có khi vừa đấy mình kéo dài cái bợ ấy. Cái nhà của tôi đâu? Nhà đâu? What the fuck? Nhà đâu?
khi nào phải đi qua cái đảo này không ta? Đúng rồi. Quên. Đi qua cái đảo này nữa. Đúng rồi. Có một cái đảo này. Đấy. Xong rồi đi xuống hướng S. Đi xuống hướng S. Đi sang hướng S. Đây, từ đảo này nhìn xuống hướng S. Từ đảo này nhìn xuống hướng S thì sẽ là nhà mình. Đi vòng sang. Chế được máy tàu thì không phải nghĩ. Nhưng vẫn không đủ đồ, không biết là kiếm mấy cái kia ở đâu ra. Đây nè. W vẫn là SW. Đây nè. Máy tàu ấy đúng không? Tôi vẫn chưa lấy được cái engine part này này. Tôi cần cái này nữa thôi là tôi chế được rồi. Tôi đổ hết đồ rồi, còn thiếu mỗi cái này nữa, không biết là lấy cái này đâu. Cái gì tùng quá thế? Cá mập đớp à? Ống thở chống Covid, tôi what the fuck? Sao cầm ống nhòm đi cho nó chuyên nghiệp? Nhỉ? Thôi cầm la bàn nhìn nó mới chuyên nghiệp chứ. La bàn nó mới chuyên nghiệp. Nhòm cái gì? Đúng là cầm cái ống nhòm thì ngon. Đây là nhà mình không? Các bản đồ mình vẽ là đúng rồi này. Xem hình dáng thôi. Đúng rồi. Đúng cái hình ấy rồi. Đây này anh em. Đấy, đúng cái hình này rồi. Đúng cái dáng đường Bến Tre mẹ rồi. Đến gần chắc là mới thấy nhà. Cố lên. Mẹ sắp được về nhà rồi. Đồ chế tàu chỉ nút ở xác tàu thôi. Vác giường ra đặt xuống tàu luôn. Xong rồi đến lúc ấy chắc là phải cầm trong người. Cầm trong người chứ làm sao mà ấy được. Tôi phải làm thêm một cái đựng container nữa. Nhà đâu? Đùa nhau à? Nhà đây mà. Nhà đâu? Cái gì đây? Sao tự nhiên quay đầu lại? Mẹ có ma à? Sao đây? Mẹ trong này nhìn hình giống mà. Đùa nhau. Chạy một vòng coi. Thế đéo nào.
như là bây giờ mình mới ở đây đúng không? Thế thì cắm tiếp hướng S. Cắm tiếp hướng S xem nào. Bên kia. Đúng rồi. Tôi thấy nhớ cái nhà rồi. Đây. Nhầm. Đây. Tôi thấy cái bóng dáng nhà tôi rồi. Đây. Đây, cái nhà này là cái nhà ở giữa. Đây anh em nhìn thấy cái nhà ở giữa đây không? Cái nhà này. Cái nhà đỏ này. Đấy, mình đang ở đây đấy. Rồi, tôi nhìn nhầm. Rồi. Đậu mẹ, đéo hiểu sao con đấy mẹ vào đến nơi xong tự nhiên nó quay đầu ạ. Như kiểu có ma ấy. Đúng rồi. Đấy, giờ cắm hướng S nữa là về nhà mình đó. Đúng rồi, cái đảo này, cái đảo giữa này, tôi khoanh tròn đấy. Đây là cái đảo này. Đúng rồi, đây rồi. Đi hướng S là đúng mà. Chẳng qua là tưởng tượng sai tí thôi. Mẹ đéo thể tin được. Đây là game nhá, chứ không mẹ ngoài đời chắc tôi thành cái xác khô mẹ. Khóa học xem là bạn tí công cốc. Đừng chơi Stranded lúc 3 giờ sáng, bây giờ là 1 giờ. Về nhà thôi, về nhà thôi, nghỉ. Mẹ, sợ đỡ chịu được. Tâm linh không đùa được đâu. Mà đùa là mắc cười á. Nhà cái rồi, thấy cái máy rồi, trời ơi. Thế nào thì về gõ nốt cái nhà thì anh em hôm nay bảo là gõ xong cái tường này thì nó mới gõ được cái nóc. Đây. Nhà đây, sợ ơi. Khổ. Nó khổ luôn. Nó là đại hải trình luôn. Đi từ lúc stream giờ mới được về đến nhà. Đại hải trình mẹ luôn. Ông hình như bị sai hướng từ đảo số 4. Chắc là bị lệch cái chỗ ấy rồi. Cái lúc ở cái chỗ giữa ấy, lúc ấy mình bị lệch. Mình tưởng tượng sai. Các bạn là lúc về nên là mình cũng không để ý có mấy cái đảo mới lắm, nên là mình không nhìn kỹ mấy cái đảo mới. Đây, nhà đây. Rồi đấy. Chuyển đồ ra này. Rồi ông đớp miếng cái. Ui, mẹ đớp phát đầy luôn. Ui. Thơm. Thơm thực sự đấy anh em ạ. Đây, mẹ đống đồ đây. Toán sắt vụn này nó hiểu. Nhặt một đống sắt vụn này nó biết là để làm gì. Nào, nó khuân hết cái đống đá này ra.
Đá để đâu được anh em? Để bên này nhá. Cái gì đấy? Spoil PP plan. Ôi trời ơi, bị spoil rồi. Thôi mẹ hết rồi. Rồi, đặt ra lâu ngày không tưới cho nó. Phải lấy quả dừa, lấy cái gáo dừa. Em bỏ rất nhiều công sức để xây lon nên em rất yêu quý. Mẹ, văn lớp 1 à. Văn lớp 1 rồi. Em rất yêu ngôi nhà của em. Bình khí này. Em được nhiều đồ phết đấy chứ. Thép thì cứ gọi là cả mã. Xăng đây. Đấy, xăng cả mã luôn. Bình khí ném đâu rồi? Chả biết ném đâu, ném đây. Full lên. Dây thừng. Dây thừng chả biết ném đâu, ném đây. Trong chế cái laser. Gì đấy? Nhà lâu ngày không ở này có rắn này. What the fuck? Bữa tiền sư. Ui trời, bắt cả đái. Nhà tao mà. Bắt đìn nhỉ. Vậy đây quá. Vậy đây quá. Bạn rắn ơi, thì bạn chuẩn bị chết đi bạn ơi. Đâu rồi? Đâu rồi nhỉ? Cái mẹ cắn xuyên tường luôn, nó vãi cả đái thật. Đâu rồi nhỉ? Cắn xong nó mất à? Có vãi đái nhỉ? Đậu xanh rau muống mày đéo hiểu sao mẹ lâu ngày không về. Đây, cất cái bếp vào đây. Đấy. Bếp này nồi lúc nào dặn được. Laser này, để đây. Đấy. Nhà của em đẹp lắm, tầng 1 nuôi một con rắn, còn tầng 2 em nuôi một con người. Ừ nhỉ, tôi gõ nốt cái nhà đi. Nhìn cho nó ra dáng cái nhà cái. Phụ thân tôi không mày. Con rắn chết tiệt mày, nó ở xong nó cắn xong phát xong nó bỏ chạy luôn. Đấy, nhiều đá lắm rồi. Phải có mẹ đá, mái đá luôn. Đúng là nuôi ong tay áo. Cứ hiểu đâu ra con rắn. No này. Đấy, đồ thì đầy ra luôn. Chả biết là làm cái gì, lấy thật nắm về. Hết rồi.
Giờ muốn cái gì là có cái đấy. Hổ nhá. Được chưa? Búa đâu? Đi giờ này. Đi giờ cả mã luôn. Nào gõ nốt nào. Không biết là con rắn đâu rồi cơ. Khổ thế đấy. Ôi, mẹ búa xịn đóng sướng nhé. Cái búa xịn đóng sướng ấy. Bình khí xem có chế được Đồ lặn không? Tôi có chả thấy cái chỗ nào là cái chỗ có xây được đồ lặn cả. Làm gì có. Water bottle không có nhá. Làm chỉ có spear gun này. Smoke. Đây nhìn biển đẹp phết đấy chứ. Chế cái túi da mang nó đúng. Cái water skin. Nhưng mà vậy tôi đổi mẹ hết đấy rồi. Tôi đổi lấy laser hết rồi. Cái nhà còn lợn không nhỉ? Đây, water skin. À không cần 2 laser thôi. 2 laser một cái cây là được. Được, tí làm luôn. Ok, bye bye anh em. Đóng nốt thì sao? Được chưa? Đâu, anh em bảo là đóng xong cửa là đóng được đâu. À đây. Đấy. Con lá ở đây. Đây. Đấy, lá đây. Không phải đáy vậy. Đây. Đây. Đây, thế này có lá thì có gì đâu. Sợ. Cứ phải lăn tăn. Đấy thôi. Đấy, nó cứ tin là có lá thì nó có lá luôn chứ gì đâu. Trời ơi, đấy, lá đây thầy. Trời ơi. Cái lần trước thì chắc là phải dùng cái búa kia và búa này gõ mới được. Búa kia thì búa đéo. Khổ. Ui, nó dâm hẳn luôn anh em. Nhà có nóc phải có khắc bọt hẳn luôn. Ui, mẹ nhìn ngon nhỉ. Được. Diệt. Cho nên tôi làm tiếp mấy cái này. Chặn cầu thang này. Đấy. Tường. Hardware. Đấy, sợ á. Chỉ với có những kiến trúc sư mới làm được những cái ngôi nhà nó bá đạo như thế này. Ngon ngay anh em. Kiến
Trúc sư đại tài chuột channel. Yeah. Nót đấy không nhỉ? Nót đấy ở trên không nhỉ? Thôi nhỉ, để như này cho mát. Đấy. Chỗ này nhìn nó cái kiểu đéo gì nhỉ? Cho cái trần lên đi. Flank này. Cho cái flank lên. Có búa phát nó khác hẳn ngay nhỉ. Có búa phát gõ nhát nào ra nhát đấy. Đấy. Ok chưa? Cái này là không xuống được nha. Tránh trường hợp ngã lộn cổ chết. Ở chỗ này nó kiểu déo gì nhỉ? Thế nào nó cái chỗ này nó có cách nào không? Không có luôn. Không có. Được cái nhà gỗ này ngon rồi. Đó. Nhà này anh em còn đòi như nào nữa? Quá ngon mẹ luôn. Ra chiêm ngưỡng cái. Ý giời. Nháy cái nhẹ. Rồi. Thì bây giờ là làm cái từ từ làm cái file pit đã anh em ạ. Làm cái file pit đã. Còn 19%, what the fuck. Tốn rồi. Con rắn này. Cái con rắn kia đâu? Cắn mình phát xong bỏ chạy luôn. Éo chịu trách nhiệm gì cả. Thứ vô trách nhiệm. Làm cái cửa bên kia. Tí làm sao. Con cua đâu ra đấy? What the fuck? Ông này không ở, bắt đầu bọn này nó nổi vạn thôi. Rồi người này. What the hell? Cái đảo này như có ma vậy. Ở đây. Đây bố mày thấy mày rồi. Bố mày thấy mày rồi. Kẹp chưa con trai? Đứng kẹp ở đây à? Sau gỡ tầng 1 ra giảm dài để làm kho. Để làm cái cửa bên kia nữa. Rồi làm cái file pit ở bên này. Lửa trước thì chắc là làm ở đây đi nhỉ. Rồi làm đây này. Bếp lửa này. Vòng đá nữa đúng không? Ba cục đá. Cái file speed này nữa. Một cái dây thừng. Tôi nhớ là vừa nãy còn là dây thừng ở đây mà.
Đây dây thừng đây. Để thêm cây. Cái này nọc xem ok chưa? Cắt hết lá dừa ra để làm nước. Treo vào trong nhà. Nhà nó đâu ra đấy ngay mà. Bố đời lắm. Mấy cái này làm nước cũng được. Sao không làm trong nhà với cả cái miếng hở kia chưa đóng hết? Thôi làm ở ngoài đây này. Làm ở ngoài. Làm trong nhà nó hơi chật này. Làm trong nhà nó hơi chật. Chặt luôn cái dừa này. Làm cái chứa nước á, cái túi bi đông ấy. Kia còn một con lợn này kìa. Nhà mình nó vẫn còn đi giờ đấy. Nhà làm bằng gỗ mà đốt lửa trong nhà không cháy. Các anh em không biết tuyệt kỹ đốt lửa trong nhà. Cái này là cái gì đây? Fishing rod. Fire speed này rồi. Ngon ngay anh em. Có cái đánh lửa đây để đâu nhỉ? Em nhớ vứt đâu nữa. Đâu phải đốt là cháy đâu, nhiệt nó phải đủ nó mới cháy chứ. Nắm gỗ lại, gỗ nó chắc lắm, cháy làm sao được. Hút đã tính. Rồi trong thành phố đốt lửa trong nhà xây cũng cháy hết à? Chứ nông thôn người ta ngu lấy cát về lót không à? Gì đây em? Cái gì đấy hả anh em ơi? Hai cái ly giờ nữa đúng không? Ở trong nhà. Gì đấy? Đây. Mất mẹ cái cây. Water skin. Ngon.
nước coi. Ngon đấy, ngon. Mất để một cái cây điên thế nhỉ. Con lợn kìa. Làm bẫy cá. Tôi chặt thêm làm bẫy cá. Thà nắm về khống chế nhìn đống bãi rác. Spleen. Spleen là cái gì nhỉ? Fish trap đây. Chuồn beo. Chả biết nó là cái gì. À đây. Nghe như kiểu cái trông. Đốt thử cái bếp. Nhà sáng này nhé. Chôn beo để đặt hotkey á. Thế á? Thế anh em không bảo sớm. Đậu xanh. Chôn beo palm 1. Đó, thêm cái này nữa. Thêm cái closer. Đấy. Mở được 2 slot. Năm nào đặt được hotkey anh em? Anh em nào kêu là cái supply speed này ấy được đó, ấy được 4 cái đấy. Và vậy. Slot ở góc trái là như nào? Tôi biết là slot góc trái rồi, nhưng mà làm nào để ném nó vào đấy. Số 1, 2, 3. Này. Tắt Unity chưa? Unity lúc nào tôi chơi game tôi chả tắt.
Cầm đồ ông muốn đặt rồi giữ nút số đến khi có tiếng. À, ok ok. Ok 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 ok. Ok. Chiu, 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 chiu. Sao? Đấy, không bảo sớm. Đâu, thiết chế cái tool bed power 2. Rồi cái này cũng dễ mà. Mà cần ra mình chế hết hết rồi. Nhìn nhà như cái bãi rác này. Chơi game này phải có những người hướng dẫn tận tình như tôi thì không chuẩn mới chơi được. Bẫy cá à? Còn có một cái dây. Sau có streamer nổi tiếng, trời ơi, lạy chúa, lạy hồn, bao giờ nổi tiếng cũng hay. Nó xa, nó trước tới bước không qua. Rồi, first fish trap này. Có thể nào mà cắm đầu xuống dưới không? Không thể nào cắm đầu xuống dưới được à? Bây giờ đặt mẹ chỗ nào sâu sâu nhỉ? Chỗ này nông quá à? Ôi đấy.
Được rồi. Nhớ chỗ đấy có cái ấy là được rồi. Ba lần uống. Thịt nào. Này nướng được 2 miếng. Rồi treo đây cho nó đỡ bị hỏng thôi. Ok. Khá muộn rồi anh em ạ. Thôi khi hôm nay chúng ta chơi đến đây thôi. Rất là cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Nhà bố đời rồi anh em. Đấy. Nhà có rồi, nửa có, bẫy cá có. Ổn rồi, thôi đi ngủ thôi anh em ạ. Làm cái lò gạch. Lò gạch thì thôi để bữa sau đi anh em ạ. Rồi, hôm nay chúng ta dừng lại đây thôi anh em ạ. 2 giờ sáng rồi. Ok, cảm ơn anh em. Hẹn gặp lại anh em trong các buổi livestream lần sau. Giờ thì bye bye.